cái nước màu nhôm diêm như thế này nó cũng là khá là lấp lánh lắm rồi, và cây cối nó hiện rất là rõ. Giờ thì cái này mình sẽ gọi điện cho chủ nhân và trao trả lại cho chủ nhân. Thì hy vọng sẽ có một số hình ảnh cùng với chủ nhân của cái chiếc đầm này ha, chụp khoe anh em chơi. Còn bây giờ mình tự sướng trước rồi đã.